Mẹ anh là đồ ăn cắp, mẹ anh chính là đồ ăn cắp, mẹ tôi ăn cắp gì của cô mới là đồ ăn cắp, mẹ tôi, bà chính là đồ ăn cắp, đừng, bà, tránh ra, mày nói ai là ăn cắp hả? Mẹ, nào, đừng nói nữa, được rồi, cầu xin mẹ im lặng trước đi, rước về một đứa con dâu ngốc, cô ngồi xuống trước đi, bà, lấy tiền đưa cho nó, rước về một đứa, mẹ bình tĩnh lại đi, mẹ về nhà đi, đứa con dâu này, anh nói xem có nuôi nổi không? Nào, vậy thì, thôi, được, ồ nào quá, bà cầm mà cô dâu mà nói, đó là chị họ ruột của nó đấy, chị họ ruột gì chứ, có phải là chị họ ruột của cô không? Cô không biết cách đối nhân xử thế. Nếu cô mà biết cách đối nhân xử thế, trời ạ, chị họ cô lấy đi rồi, tôi lại đi tặng người ta cái này, dù sao tôi cũng không ở đây. Lại còn nói tôi không biết đối nhân xử thế, bà tự cho là bà biết cách đối nhân xử thế rồi, tôi không biết đối nhân xử thế. Cô mà biết đối nhân xử thế thì con trai tôi cũng không phải khó xử như thế. Tôi đi đòi về được chưa? Tôi đi đòi về. Người phụ nữ này vẫn luôn coi thường con dâu của mình, thậm chí còn giả bệnh trên giường suốt 2 năm. Người con dâu tình cờ biết được sự thật, đã dứt khoát ly hôn với chồng. Thế nhưng sau khi ly hôn, người con dâu muốn thăm con, lại bị mẹ chồng ngăn cản. Chồng cô thậm chí còn đe dọa rằng nếu muốn thăm con thì phải tái hôn. Nhưng người vợ đã nhìn rõ bộ mặt của gia đình này, cô sao có thể tái hôn chứ? Tại sao anh không cho tôi gặp con? Đó là con của tôi mà. Nó 14 tuổi. Tại sao anh không cho tôi gặp con? Nếu chúng ta tái hôn thì chẳng phải con sẽ ở bên em mỗi ngày sao? Tôi không thể tái hôn với anh. Tôi nói cho anh biết, Triển Bác, tôi không thể tái hôn với anh. Em ngồi xuống trước được không? Em ngồi xuống trước đi, chúng ta nói chuyện đàng hoàng. Người phụ nữ đang khóc rất thương tâm này, tên là Tính Tính. Người ngồi đối diện là chồng cô, Triển Bác. Hai người quen nhau thời đại học, rồi xác định quan hệ yêu đương. Sau khi tốt nghiệp đại học không lâu, họ đã bước vào lễ đường hôn nhân. Khoảng thời gian hai người bên nhau đã kéo dài 7 năm. Sau khi kết hôn, Triển Bác đề nghị anh sẽ đảm đương nhiệm vụ đi làm kiếm tiền, còn Tính Tính ở nhà làm bà nội trợ toàn thời gian. Tính Tính suy nghĩ hồi lâu rồi cũng gật đầu đồng ý. Trong suốt 4 năm hôn nhân, Tính Tính cũng cẩn mẫn chăm sóc mẹ chồng và đứa con mới sinh. Thế nhưng, đột nhiên một ngày, Tính Tính phát hiện chồng đã luôn lừa dối mình. Chuyện này khiến cô vô cùng tức giận, cảm thấy chồng hoàn toàn không xem mình là vợ, là người phụ nữ của anh ấy. Anh ta là một kẻ lừa đảo lớn. Anh đã lừa em cái gì? Anh nói đi, anh đã lừa tôi cái gì? Tại sao? Tôi đã ở bên anh ấy nhiều năm như vậy. Tiền xính lễ lại là do anh ấy tự đi vay để đưa cho tôi. Anh ấy thậm chí còn không hề bàn bạc với tôi. Sau khi kết hôn, tiền lương hàng tháng của anh ấy đều dùng để trả nợ. Tính Tính cho biết, sau khi tốt nghiệp, hai người đã liên lạc với bố mẹ hai bên để bàn bạc về chuyện đại sự là kết hôn. Lúc đó, bố mẹ Tính Tính đã yêu cầu 8 vạn 8 tiền xính lễ. Triển Bác đã không do dự đưa ra số tiền này. Thế là hôn lễ diễn ra rất thuận lợi. Tuy nhiên, có một lần Tính Tính xem điện thoại của chồng thì phát hiện một tin nhắn nhắc trả nợ. Với sự nghi ngờ, Tính Tính đã đến ngân hàng để kiểm tra. Lúc này cô mới biết rằng trước khi cưới, chồng đã lén lút vay một khoản tiền lớn. Điều này khiến Tính Tính vô cùng tức giận. Vậy thì vấn đề ở đây là tại sao bố mẹ của Triển Bác không giúp trả tiền xính lễ mà lại để con trai mình đi vay tiền chứ? Lúc anh đi vay tiền, tại sao phải giấu em? Vào năm chúng ta kết hôn, người nhà, tức là bố mẹ anh có ý mua một căn nhà ở đây. Sau khi trả xong tiền cọc thì sẽ để hai chúng ta, sau này khoản vay mua nhà sẽ do hai chúng ta gánh. Một căn nhà trước hôn nhân. Nhưng bố mẹ chỉ trả tiền cọc thôi. Đúng, còn tiền xính lễ thì sao? Lúc đó nhà Tính Tính nói về tiền xính lễ cũng không đòi nhiều, nói là muốn 8 vạn 8. Lúc đó mẹ tôi thấy đã trả xong tiền cọc rồi, nên không muốn đưa khoản tiền xính lễ này. Nhưng anh thấy làm vậy không ổn. Anh nghe lời mẹ anh đi. Anh cứ nghe lời mẹ anh đi. Tiền cuối cùng chẳng phải tôi đã đưa cho cô rồi sao? Triển Bác vừa mới tốt nghiệp, trong tay không có nhiều tiền. Bố mẹ của Triển Bác chỉ giúp trả tiền cọc mua nhà. Đối với 8 vạn 8 tiền xính lễ, họ không muốn gánh vác. Để tạo mối quan hệ tốt với bố mẹ vợ, Triển Bác đã một mình đi vay tiền để trả xính lễ. Nhưng Tính Tính cảm thấy đã là vợ chồng thì nên thẳng thắn với nhau, chứ không nên giấu giếm đối phương. Triển Bác lại cho rằng nếu không có khoản tiền xính lễ này, bố mẹ vợ có thể sẽ coi thường người con rể này. Vậy mọi người thấy cách làm của Triển Bác có đúng không? Sau đó, Tính Tính lại kể về một chuyện trong cuộc hôn nhân này khiến cô tức giận nhất. Mẹ chồng tôi đã giả bệnh suốt 2 năm. Giả bệnh? Bà ấy đã giả bệnh suốt 2 năm, để tôi phải hầu hạ bà ấy 2 năm. Em đừng lúc nào cũng nói mẹ anh giả bệnh. Được không? Tôi đã nghỉ việc, ở nhà chăm sóc cả già lẫn trẻ nhà các người.
Tôi là một người giúp việc miễn phí. Không phải là giúp việc miễn phí. Mẹ anh không như không giúp tôi chăm sóc con. Chúng ta hai người có phải là mẹ anh nằm liệt trên giường 2 năm? Hai chúng ta có phải đã phân công rồi không? Trước đó có phải đã nói rõ anh ra ngoài kiếm tiền, em ở nhà trông con không? Chuyện mẹ anh bị bệnh, đó là một chuyện đột xuất. Anh cũng không biết trước được chuyện này. Trước đó, vì nhà Tính Tính đòi 8 vạn 8 tiền sính lễ, nên mẹ chồng sau khi cưới luôn tỏ thái độ không tốt với Tính Tính. Tuy nhiên, sau khi cưới không lâu, Tính Tính đã mang thai. Mẹ chồng dù không thích người con dâu này, nhưng cũng khao khát có một đứa cháu trai bụ bẫm. Sau 10 tháng Tính Tính cẩn thận dưỡng thai, cô đã thuận lợi sinh ra một bé trai. Nhưng bà mẹ chồng này lại không làm tròn nghĩa vụ của một bà nội, chỉ biết sai khiến con dâu chăm sóc con, còn mình thì không hề giúp đỡ, thậm chí còn kén cá chọn canh. Khi đứa trẻ được 2 tuổi, bà mẹ chồng đột nhiên nằm liệt giường, nói rằng lưng đau dữ dội. Tính Tính vô cùng lo lắng, muốn đưa mẹ chồng đến bệnh viện kiểm tra, nhưng bị bà từ chối. Bà mẹ chồng giải thích đây là bệnh cũ, nằm trên giường nghỉ ngơi là được, đồng thời nói rằng trong thời gian này phải phiền Tính Tính chăm sóc. Tính Tính đã dứt khoát gánh vác trách nhiệm. Không ngờ bà nắm suốt 2 năm. Sau đó, một cảnh tượng xuất hiện trong camera giám sát đã khiến Tính Tính vô cùng tức giận. Mỗi đêm tôi đều cảm thấy có người lén lút đi lại trong nhà tôi. Tôi đã nghĩ là có trộm vào. Rồi tôi nghĩ hết các cách. Tôi bèn lắp một cái camera giám sát ở phòng khách. Tôi thực sự sợ có trộm vào. Rồi kết quả là một hôm bố chồng tôi, ông ấy thích chơi bài, ông ấy đã ra ngoài thứ Bảy, Chủ nhật, rồi tôi ra ngoài mua thức ăn. Tôi liền xem camera giám sát. Mẹ chồng tôi đứng dậy đi ra phòng khách rót nước. Rất linh hoạt tự nhiên. Đúng, không có vấn đề gì cả. Không phải, anh đừng báo biện cho mẹ anh nữa. Anh, để đảm bảo an toàn cho gia đình, Tính Tính đã lắp đặt một chiếc camera. Chiếc camera này không chỉ có thể xem có người lạ ghé thăm hay không, mà còn có thể trông nom người già và trẻ nhỏ trong nhà. Triển Bác cũng đồng ý với cách làm này. Thế nhưng, sau khi lắp camera, Tính Tính lại thấy người mẹ chồng luôn nói rằng bệnh nặng liệt giường lại có thể xuống đất rót nước. Khi cô vội vã trở về nhà, mẹ chồng lại nằm trên giường, với vẻ mặt thảnh thơi như không có chuyện gì. Tính Tính vội báo cho chồng, bảo chồng đưa mẹ đi kiểm tra. Kết quả kiểm tra cho thấy sức khỏe của mẹ chồng rất tốt. Tính Tính nhớ lại 2 năm qua mình đã cẩn mẫn chăm sóc mẹ chồng, không một lời oán thán. Nhưng mẹ chồng lại quá bất nhân, giả bệnh để hành hạ mình. Lúc này Tính Tính tràn đầy ấm ức. Không chỉ vậy, bố chồng và chồng đối mặt với chuyện này cũng chẳng hề lo lắng. Dường như họ đã biết sự thật từ lâu. Điều này khiến Tính Tính cảm thấy cả gia đình này đều là những kẻ lừa đảo. Vậy thì, Triển Bác đối với chuyện mẹ mình giả bệnh, rốt cuộc có suy nghĩ như thế nào? Anh với tư cách là một người con, khi thấy mẹ già của mình nằm trên giường suốt 2 năm, và còn nói với con dâu của mình rằng tôi liệt rồi, sau này tôi cần con chăm sóc, mà lại không đưa bà đến bệnh viện. Tôi chỉ có thể nghĩ rằng anh biết rõ nội tình và sự thật. Anh đã cố tình để vợ mình gánh vác gia đình này và thông đồng với mẹ của anh. Có một từ mà tôi không muốn nói ra. Anh hãy giải thích đi. Chuyện này không hợp logic, Triển Bác ạ. Trước đây tôi thực sự không biết. Tôi nghĩ nếu bà ấy thực sự có chuyện gì thì sẽ có phản ứng gì đó. Lúc trước, ngoài việc bà ấy nói không cử động được, không xuống giường được, thì những việc khác bà ấy chẳng hề bị ảnh hưởng. Vậy nên đôi khi bà ấy không bị ảnh hưởng việc gì. Còn việc gì mà không bị ảnh hưởng? Mẹ của Triển Bác cũng từng bị đau lưng. Sau khi đến bệnh viện kiểm tra thì không có gì đáng ngại, nằm nghỉ trên giường một thời gian là hồi phục. Vì vậy, đối với lần bệnh này của mẹ, Triển Bác ban đầu không thấy lạ. Chỉ là không ngờ lần này mẹ lại nằm liệt giường lâu như vậy. Hơn nữa, trong gia đình này luôn là mẹ anh quyết định mọi việc. Triển Bác nghĩ mẹ nói không sao, thì chắc chắn không có vấn đề gì lớn. Tính Tính thấy Triển Bác thiên vị mẹ như vậy, trong lòng lập tức cảm thấy chán ghét. Những năm qua, trong gia đình này, chồng luôn bênh vực bố mẹ chồng, hoàn toàn không quan tâm đến những ấm ức mà cô phải chịu. Lúc này, cô vẫn ngồi một bên nghe thấy những điều này, cũng không thể chịu đựng được nữa. Đây là lấy phải loại đàn ông gì vậy? Đàn ông trong nhà đối xử với tôi như vậy đã đành, đến cả mẹ chồng cũng đối xử với tôi như thế. Thật sự là bắt nạt nhà mẹ đẻ không có ai phải không? Hay là bắt nạt mấy người chúng tôi đây đều mù cả? Tôi không có bắt nạt cô ấy, đầu óc có vấn đề cả. Không nghe ra vấn đề sao? Tôi không có bắt nạt cô ấy, như chuyện của mẹ anh vừa rồi. Nếu anh biết, thì còn đáng ghét hơn. Trong trường hợp anh không biết, tôi nói cho anh biết, cuộc hôn nhân của anh cũng được coi là kiểu quá bò rồi. Cho nên tôi nghĩ, Tính Tính ly hôn với anh là còn muộn đấy. Nếu Tính Tính là bạn của tôi,
là bạn thân, là em gái tôi, hoặc là con gái tôi nói cho anh biết, sớm đã tát cho anh mấy cái rồi. Tĩnh Tĩnh gả vào nhà Triển Bác, không có công lao thì cũng có khổ lao. Trong gia đình này, người thân nhất cũng chính là Triển Bác. Anh không những không bảo vệ vợ mình, mà còn để cô ấy chịu nhiều ấm ức như vậy. Đây có phải là việc một người chồng nên làm không? Ngay sau đó, người dẫn chương trình cũng kể một câu chuyện cười. Điều gì có thể khiến một người nằm liệt giường 2 năm, bỗng chốc trở nên khỏe mạnh như rồng? Rốt cuộc là đã uống thuốc gì? Người dẫn chương trình gần đây lưng cũng không tốt, cũng muốn xin một bài thuốc bí truyền. Thấy mọi người đều đang nói về mẹ chồng. Ba mẹ chồng ở dưới khán đài cũng không nghe nổi nữa, chạy lên sân khấu mắng Tĩnh Tĩnh một trận. Nói cô ấy là con dâu, mà làm những việc chẳng ra gì. Cô cứ chăm sóc tôi cho tốt, con trai tôi ở bên ngoài yên tâm kiếm tiền. Rồi con chăm sóc tốt cho đứa nhỏ, bưng nước, dọn cơm cho tôi. Thế có phải tốt hơn không? Tôi không làm sao, nó cứ ở đó la lối. Lúc thì bảo là lừa đảo, lúc thì bảo là ăn cắp. Chính là ăn cắp. Cô nói đi, tôi ăn cắp thế nào? Mấy cái vòng cổ. Đó là đồ trang sức nhà mẹ đẻ cho tôi làm của hồi môn khi về nhà các người. Chẳng phải chỉ là một cái vòng cổ thôi sao? Về việc tại sao mẹ chồng lại giả bệnh, chủ yếu là vì không ưa con dâu. Ba cảm thấy con dâu đòi nhiều tiền sính lễ, bà làm vậy cũng là để dằn mặt con dâu. Tuy nhiên, đối với những lời con dâu nói, ba mẹ chồng vô cùng tức giận. Theo bà, là một người con dâu, lại chỉ trích mình là kẻ ăn cắp, lại nói mình là kẻ lừa đảo. Đây thực sự là một hành động bất hiếu. Nói về trang sức cưới của Tĩnh Tĩnh, ba mẹ chồng cũng có cách giải thích của riêng mình. Cháu gái bên nhà mẹ đẻ của tôi đến thăm tôi. Sau khi đến thăm, nó cứ loanh quanh bên hộp trang sức của con dâu tôi. Nó chỉ vào đó, có một cái vòng cổ. Tôi nhìn nó mặc đồ, trông có vẻ là hàng rẻ tiền. Nó cứ chỉ vào đó. Tôi nói trông đẹp quá. Đẹp à? Cháu á? Tôi bảo thôi đi, cháu cầm đi. Ba cũng thoáng mà. Tôi nói Tĩnh Tĩnh 7 năm rồi, nó để ở đó mà chưa từng đeo. Cái đó, cháu cầm đi, cầm đi, cầm đi. Cái đó tôi gọi là tận dụng đồ cũ. Thế đấy. Thế mà nó quay lại nói, nó dựng chuyện lên để nói tôi ăn cắp của nó. Tĩnh Tĩnh cho rằng những năm qua mẹ chồng không chỉ giả bệnh, mà còn tự ý đem đồ của mình cho người khác. Trong mắt bà còn có người con dâu này không? Đồ của mình mà cũng không có quyền quyết định nữa sao? Ba mẹ chồng không một chút hối lỗi, ngược lại còn cho rằng Tĩnh Tĩnh nhỏ nhen, dù sao cũng không dùng. Tại sao không thể tặng cho họ hàng, để thắt chặt tình cảm chứ? Logic của bà mẹ chồng này thật là kỳ cuộc. Đối với người con dâu đã chăm sóc mình hàng ngày, không có một chút biết ơn thì cũng thôi, ngược lại còn luôn oán trách. Vậy Triển Bác sau khi biết được hành vi của mẹ mình, anh lại có thái độ như thế nào? Tôi không biết nói với mẹ tôi thế nào, cho nên đôi khi tôi nghĩ, tôi nói với vợ tôi nói cái đó dù sao thì cùng lắm anh mua cho em cái khác. Tôi nói là bà ấy thích. Anh lấy gì mà mua? Anh lấy gì mà mua? Ý của tôi là tránh để hai người họ lại cãi nhau. Nếu như vấn đề này cứ nhất quyết phải lấy lại hay gì đó, thì hai người họ chắc chắn sẽ lại vì chuyện này mà tiếp tục cãi vã. Vậy tôi muốn hỏi một chút, cái mà mẹ anh vừa nói, rằng cái đó chẳng đáng bao nhiêu tiền, cho đi thì đã sao? Anh nói xem đây có phải là chuyện tiền bạc không? Tôi nghĩ vợ tôi nói cũng đúng. Anh đừng gọi là vợ, người ta là vợ cũ của anh. Triển Bác không chỉ thiên vị mẹ trong hôn nhân, mà giờ đây cầu xin tái hôn vẫn bênh vực mẹ. Từ đầu đến cuối đều lấy mẹ làm trung tâm. Theo tôi thấy, trong tình huống này tuyệt đối không thể tái hôn. Nếu tái hôn, với phong cách hành xử của gia đình này, Tĩnh Tĩnh vẫn sẽ phải chịu sự chèn ép của mẹ chồng. Các bạn đang xem video, các bạn có nghĩ Tĩnh Tĩnh nên tái hôn không? Hãy để quan điểm của mình ở phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.